Nó mày ăn chứ nó bụng mày. Đổ nước vô rồi á. Nước phải bật cái này đây nè. Vậy rồi. Hay. Dính cá luôn kìa. Ghê. Tự kéo tự dính cá chứ. Khi mực nó không ăn chỗ nào cũng không ăn hết, ngồi xếp cánh lại nhìn trời, nhìn trăng, nhìn sông, nhìn xa.